2025 liệu cấu hình này còn có đáng build hay không, và liệu có được coi là một combo quốc dân còn được nhiều anh em lựa chọn. Và cấu hình ngày hôm nay mình đang build đó là i5 13.400M 10 x 16 luồng, men B760, RAM là 16GB, Vega là 4060, bản này 8GB. Một chiếc Vega có thể nói giá có thể thay thế 3060 trong phân khúc nằm gần tầm giá, nhưng đưa ra một hiệu suất tổng thể có thể cao hơn khoảng 15 đến 20%. Giá chỉ có chênh nhau từ khoảng vài trăm đến hơn 1 triệu đồng một xíu mà thôi. Tóm lại, đội mẫu này liệu có được coi là một mẫu cấu hình quốc dân trong thời điểm sắp tới. Và cấu hình này bên mình đã được bán với giá là 19 củ 990, giá đã bao gồm cả màn hình và tản nước. Ngoài ra thì cấu hình còn nâng hạ theo yêu cầu của anh em có nhu cầu cần BBC thì inbox với mình.